Đây, ở cái nhà này chúng ta thấy này, rồi nó đang bị vồng lên này. Đấy, cái nó bị nổ trần nhá. Mình sẽ cắt hết cái gạch này. Này, cắt theo cái dọc này. Đấy. Em dùng lấy khẩu trang đã. Cái gáo là rửa nước nữa. Mới nguyên đầu ra. Cô té cái nước bụi nhỉ? Té trên cái bụi nó cô té cái đấy rồi cái nước đập cho nó té lên trên.
lớn